Xin chào các anh nha. Em xin giới thiệu với các anh một set bật lửa Zippo kỷ niệm 60 năm 3292. Đây là bóc nguyên rin nha các anh, nguyên set luôn. Rất đẹp, giá trị sưu tầm cao nha. Nguyên set. Set này cực đẹp á. Kỷ niệm 60 năm ngày thành lập hãng Zippo nha. Cực kỳ giá trị nha các anh. Đây là có các kỷ niệm của 5 năm, 10 năm, 25 năm, 72 năm, 50 năm và 60 năm. Đây là những chiếc bật lửa làm trên nền chrome bóng nha các anh. Dường như là hoàn hảo 100% luôn nha. Không có xước tơ luôn nha các anh. Giá trị sưu tầm cao. Dường như là hoàn hảo. Không xước tơ nha các anh. Niêu hoàn hảo luôn các anh. 1992. Tất cả các cây này gồm có 6 cây 2, 4, 6. Tất cả các cây này là đều sản xuất năm 1992 hết nha các anh. Đây là chủ đề cô gái Wendy, huyền thoại. Các cây này là new chuẩn 100% nha. New chuẩn 100%. Cô gái Wendy huyền thoại. Được sản xuất năm 1992 nha các anh. 8 la mã. Trên nền chrome HB. Đây là ngọn lửa Zippo kỷ niệm 10 năm nè. Tất cả 6 cây này là 6 cây chủ đề trong bản kỷ niệm nha các anh. 10 năm, 5 năm, 10 năm, 25 năm. 6 cây này là thể hiện trong bản này hết nha. Cây này là bản kỷ niệm 10 năm ngày thành lập hãng Zippo. Các chủ đề này khắc ăn mòn axit nha các anh. Khắc ăn mòn axit nha. Tất cả các cây đều chuẩn 100% nha. Nên em không cần mô tả nhiều. Cực kỳ đẹp. Các set này là chân tủ rất đẹp nha các anh. Cây số 3 là cây kỷ niệm 25 năm ngọn lửa Zippo. Tất cả đều sản xuất năm 92 hết. Tất cả đều new cứng 100%. Không vết xước, HB chân bóng mà không vết xước nha các anh. Bản này kỷ niệm 40 năm. Quá đẹp. Phải nói là các nhà sưu tầm bên Nhật họ bảo quản rất là kỹ cả. Họ bảo quản trong họ sưu tầm họ bảo quản rất là kỹ. Cây này 40 năm. Cây này 50 năm. Ngọn lửa Zippo 3282. Cái chủ đề này hay nằm trên cây chu niên 1932 1982 các anh. Cực kỳ đẹp ha. Cái này em không cần phải mô tả nhiều.
rất cứng cáp, âm tốt, kỷ niệm 50 năm. Và cây số 6, cái này chân tủ rất đẹp nha anh. Cây số 6 là một cây bông lúa 3292, 60 năm. Cực nét, đẹp soi gương luôn anh, soi thấy em ở trần luôn. Nêu chuẩn nét luôn anh, dường như là không có cây nào có một vết xước anh. Dòng này bảo quản rất khó nha. Cây này 60 năm. Em xin giới thiệu với các anh là một set bản kỷ niệm của hãng Zippo. Cực kỳ giá trị, giá trị sưu tầm cao các anh. Đây, hộp thiết còn nguyên bản hết. Ở set đầu tiên để em giới thiệu với các anh một set nữa. Em giới thiệu với các anh set 4 ông tướng đây. Set 4 ông tướng, nôm na là anh em hay gọi là set bánh quy. 4 ông tướng phe đồng minh nha các anh. Trong Thế chiến thứ hai, The Day Normandy. Trong Thế chiến thứ hai. Tất cả đều new, sản xuất năm 1994 nha các anh. New, còn nguyên bụi Mỹ. Tướng Mon Memory nè. Ông này Bradley, tướng Bradley. New chuẩn. Âm tốt rồi. Còn nguyên bụi Mỹ luôn. Set này cũng giá trị sưu tầm cao nha các anh. Em chỉ giới thiệu sơ với mấy anh gì thôi nha. Còn các anh nào thích thì nhắn tin qua Zalo 0374572260 để biết thêm chi tiết nha. Tại vì tất cả các cây này đều là new chuẩn chỉ hết anh, nên em cũng không cần phải mô tả nhiều. Hàng new sưu tầm, hàng cất chân tủ 15 mẻ chuẩn đời hết. Hàng chân tủ nên cực đẹp nha các anh, em không mô tả nhiều đâu. Tướng này tướng Eisenhower này. Ông này sau này làm tổng thống Mỹ. Ruột này lệch 1 năm, ruột này lệch ruột này 93. Ruột này 93. Lệch 1 năm. Không vấn đề gì ha, cái này hãng sản xuất mà. Hãng bỏ mà. Đây là móc khóa nha. Móc khóa nằm ở giữa. Móc khóa có logo. Ở đây nằm ở giữa. Để em giới thiệu cho các anh thêm cặp ở đây. Bộ set tướng này nó phải đi với lại các bộ đây nha các anh. Đây là bộ The Day 75 năm ngày chiến tranh thế giới thứ hai này, kỷ niệm 75 năm. Các anh thấy hộp làm cực đẹp không? Set làm cực đẹp luôn.
Còn lá thư của ông Wright David Eisenhower, hãng còn nguyên của hãng luôn anh. Không gỡ đây, còn nguyên hãng luôn. Đây nó đây. Logo. Bộ set tướng này sẽ đi với lại mấy cây này nha các anh. Là cây này mẹ một lớp kiểu như lớp than, như là cây rep, cây này là kiểu như rep 41 á các anh. Sản xuất năm 2019, kỷ niệm 75 năm chiến tranh thế giới thứ hai. Rep 41. Rep 40 41 nè các. 39 40 41. Cực đẹp. Đáng giá trị sưu tầm. Đi thêm với một cây đây, The Day Normandy, kỷ niệm 50 năm. Phủ một lớp sơn tĩnh điện. Ruột 1993. Các anh nào thích set nào hoặc là cây set thì em phải bán nguyên set nha các anh. Còn ví dụ cái cây này nè, các anh nào thích mua riêng em vẫn bán nha. Các anh nào thích cái nào thì nhắn tin qua số Zalo 037 457 2260 hoặc là gọi điện trực tiếp cho em nha, để biết thêm chi tiết nha. Còn giá thì em sẽ, các anh nhắn tin em sẽ báo giá nha. Các bộ này là trên 10 nữa các, trên 10 triệu hết. Riêng bộ này là hiện bây giờ thị trường anh em bán cũng tùy. Anh em nào kẹt tiền bán thì rẻ hơn chút, 11 12. Còn anh em nào bán giá thị trường thì nó rơi vào cỡ 10 13 14 tùy người bán nha các anh. Đây, set đây, các anh cứ thích set nào anh alo em ha. Để em lên một cây. Lên cho các anh một cây tàu chiến hai mặt, tàu LBD 1. Cây này line new, tàu chiến hai mặt, còn nguyên keo 1932 1990. Cây này còn nguyên keo nha các anh, line new nha, xài lướt lửa luôn. Nhìn buồn đốt nó biết không, xài lướt lửa. Ruột mờ chuẩn giai đoạn. Cây này sưu tầm tốt luôn các anh. Chu niên mà còn nguyên keo, xài lướt lửa, line new, cái này là xài sưu tầm tốt nha các anh nha. Bánh xe bén, tàu chiến hai mặt, giá trị sưu tầm cao. Cái này em báo giá các anh là 3,8 triệu nha, 3,8 triệu, line new nha, xài vẫn nước lửa luôn, 3,8 triệu. Em giới thiệu bộ Harley Davidson của em cho các anh xem ha. Bộ này trước giờ em cũng chưa lên clip. Anh nào thích em gẻ luôn bộ luôn. Bộ này riêng bộ Harley Davidson này thì đi tìm, nếu mà các anh mà đi săn lùng từng cây thì chắc phải vài năm mới săn lùng được hết bộ Harley này.
Bộ này em không bán lẻ, các anh nào mà chơi được thì em đi nguyên bộ nha, giá trị không thấp đâu nha các anh. Harley Davidson chu niên 91. Có một số cây là live new, còn đa số là new nha các anh. Đây cái cây này new này. Cái cây này new. Trong đây là toàn 90, 91, 89, 92. Bộ này bây giờ đi săn từng cây chắc căng hả các anh? Thật sự là căng luôn á. Mình thấy ít anh em bán. Này Harley 57, 92. Em chỉ ấy sơ qua thôi nha, chứ còn em không có làm chi tiết các cây này nha, tại vì cái này em không bán lẻ. 91, 35. Cây này là cây Harley Blem mạ bạc 92. Cây này đã qua sử dụng, cây này hiếm nữa đó. Bao gồm tất cả là 21 cây. Trong bộ sưu tập này là 21 cây. Các anh nào mà thích sưu tầm thì riêng dòng Harley, thích sưu tầm dòng Harley này thì lấy về nguyên bộ, không rẻ nha các anh, không rẻ đâu. Nói chung là tính ra giá trị từng cây thì nó không cao, nhưng mà nguyên bộ là thấy gì số tiền nó rất là lớn anh, nhiều, gần cả 100 triệu. 89 đây. $90. Nói chung là chọn bộ này là bộ Harley hết. Rồi em xin kết thúc clip ở đây nha. Em còn rất là nhiều hàng nha các anh, mà chưa có dịp để lên clip thì hẹn các anh clip sau. Các anh có thích dòng nào mà dòng sưu tầm á, cứ nhắn tin riêng với em nha, em đều còn hết nha. Các dòng sưu tầm giá trị cao em đều còn hết, nên các anh cứ nhắn tin thoải mái nha. Và các anh nhớ đăng ký kênh để em tiếp tục làm clip về những chiếc bật lửa Zippo có giá trị sưu tầm cao. Cảm ơn các anh đã quan tâm theo dõi. Xin chào các anh.